Genshin Impact đang là một trong những tựa game hot nhất hiện tại, và đã có hàng triệu game thủ bị cuốn vào trong thế giới tay vác mà nhà phát triển MiHoYo đã tạo ra, mặc dù vẫn còn khá nhiều điều bất cập tồn đọng trong trò chơi. Tôi đây cũng không phải là một ngoại lệ, tác giả đã bỏ ra chắc cũng phải hơn 100 giờ cày cuốc trong tựa game này và đã trải qua toàn bộ các nhiệm vụ cốt truyện của trò chơi. Trong video này, tôi xin được tám chuyện với các bạn về một tình tiết khá thú vị ở cuối chương đầu của trò chơi, nơi mà bí ẩn về cái chết của một vị thần được giải đáp. Chú ý, dĩ nhiên video này sẽ có spoil nội dung cốt truyện Genshin Impact. Tình tiết mà tôi đây muốn nói tới là khi vị nham thần lộ nguyên hình lại Zhongli, hay nói đúng hơn là Chun-Li, nghĩa là chuông và biệt ly. Anh ta nói với nhân vật chính Lu Minh rằng mình đã không còn khả năng tạo ra tiền Mora, và cũng quên để dành một lượng Mora lớn để tiêu xài. Đây có thể chỉ là một vấn đề nhỏ với vị thần cai quản tiền bạc của cả lục địa Tây Vác, nhưng thật ra sự đãng trí này của anh ta có thể dẫn đến một thảm họa cho dân thường của lục địa này. Tại sao? Bởi trong thiết lập của Genshin Impact, Mora không chỉ là tiền. Nó là một loại nguyên liệu bị tiêu hao không ngừng bởi một kẻ đến từ thế giới khác khi cường hóa trang bị, chế tạo vật phẩm, học tập kỹ năng, vân vân và vân vân. Bởi chúng được dùng làm nguyên liệu chứ không phải là giá cả, số Mora được sử dụng sẽ biến mất vĩnh viễn, và nhân vật chính của chúng ta, cũng như những nhân vật khác trong game, sẽ không ngừng phải tìm kiếm Mora. Và thế là lượng Mora trên lục địa Tây Vác sẽ không ngừng suy giảm, bởi ông thần linh vô trách nhiệm thì đã nghĩ làm tiền do không còn quyền năng, còn Lu Minh thì không ngừng đốt tiền. Điều gì sẽ xảy ra? Tôi không phải là nhà kinh tế học và cũng không học kinh tế, nhưng cũng đủ để biết rằng điều này sẽ dẫn đến tình trạng giảm phát. Trái ngược với lạm phát là khi giá trị của đồng tiền xuống thấp, giảm phát là tình trạng giá trị của đồng tiền tăng lên do lượng tiền tồn tại ít đi trong khi hàng hóa vẫn không ngừng được sản xuất. Khi giá trị của đồng tiền tăng lên, một điều hết sức tự nhiên sẽ xảy ra, người ta sẽ không tiêu tiền nữa. Vì hôm nay 10 Mora có thể mua một ổ bánh mì thì ngày mai có thể cũng số tiền đó sẽ mua được 3 ổ bánh mì. Tốc độ giảm phát này hoàn toàn phụ thuộc vào khả năng tiêu tiền của Lu Minh, và bởi đây là một thiếu nữ, tốc độ tiêu tiền của cô nàng chắc chắn chỉ có hơn chứ không kém bất kỳ bạn khán giả nào. Khi người ta không tiêu tiền, kinh tế sẽ đình trệ. Hãy nghĩ mà xem, khi người ta không tiêu tiền, các quầy đồ chơi của cụ A Sơn, quán ăn vặt của Trần Khoái Đao, tiệm đồ gốm Xuân Hương Diêu đều sẽ không kiếm được tiền. Vậy là Xuân Hương Diêu sẽ phải sa thải Oanh Nhi như các sếp cũ sa thải tác giả, cụ A Sơn phải đóng quầy đồ chơi, còn Trần Khoái Đao ăn hết những gì mình có. Chỉ những kẻ siêu giàu như Đi Lúc, Ngân Quang hay tay chủ tiệm đồ cổ Hậm Hĩnh ở Liên Nguyệt mới có thể cầm cự trước tình hình giảm phát này một thời gian. Nhưng chưa dừng lại ở đó, bởi lượng Mora mà Lu Minh đốt vào các món đồ của mình chỉ có tăng chứ không có giảm, việc giảm phát này sẽ càng ngày càng trở nên nghiêm trọng hơn. Đi Lúc sớm muộn gì cũng phá sản, Ngân Quang không thể xây lại quần ngọc cát, còn thằng trai chủ tiệm đồ cổ rồi sẽ phải ôm đống chai lọ của mình chết đói trong quầy. Sẽ không ai có tiền, không ai làm ra tiền, không ai có việc làm, không gì cả. Và những người nghèo khổ như Mona, nhân vật mà tôi đang rất mong chờ sở hữu sẽ chịu ảnh hưởng nặng nề nhất. Những khoản nợ nhỏ bé nhất cũng sẽ trở nên khủng khiếp dưới tình trạng giảm phát mà Chun-Li và Lu Minh gây ra. Ở đây, xin phép được dành 5 giây để quảng cáo. Mona, hãy vào đội của anh xin hứa sẽ không bao giờ làm cho em rơi vào cảnh túng thiếu nữa. Bạn có còn nhớ gã Li Ben, tên thương nhân giàu sụ đeo đầy nhẫn vàng với cặp kính mát quái dị? Hắn thu gom đủ thứ thực phẩm từ táo đến hạt thông vì tin rằng một thảm họa kinh tế sắp xảy đến. Hóa ra hắn đã đoán đúng, một thảm họa kinh tế đang đổ xuống đầu các cư dân tội nghiệp của lục địa Tây Vác, dù vẫn nhầm lẫn về nguyên nhân gây ra thảm họa đó. Giờ đây, chỉ những kẻ sở hữu thức ăn trong tay như Li Ben mới có thể trở thành kẻ giàu có. Hắn có thể bán những gì Lu Minh trao cho mình với giá cắt cổ, thu gom hàng núi Mora và trở nên giàu sụ. Ít nhất là cho đến khi người dân phẫn nộ làm thịt kẻ đầu cơ này. Vậy đấy các bạn ạ. Một thảm họa đang dần đến gần người dân Tây Vác, dù họ ở Mondstadt, Liên Nguyệt, Inazuma, Nát Lan hay bất kỳ đâu. Chỉ vì hành vi bất cẩn của nham thần Chun-Li, một vị thần già cỗi lẽ ra có rất nhiều kinh nghiệm vói chuyện tiền bạc sau khi dành ra vài ngàn năm để làm tiền. Có lẽ do quá già, Chun-Li đã trở nên ngớ ngẩn và lú lẫn. Mà thật ra, cả hai vị thần chúng ta đã gặp trong game đều chẳng đáng tin cậy chút nào. Thật may mắn là không phải đã hết hy vọng. Ông thần già cỗi đã trao lại Gnosis, tiếng Trung là thần chi tâm, trái tim của thần linh, của mình cho thế lực pha tui. Nên có lẽ nữ thần băng giá Sarissa sẽ có thể tạo ra những đồng Mora mới, lật ngược thảm họa tài chính vừa được nhắc tới. Khi điều này xảy ra, đất nước của bà ta sẽ trở thành siêu cường mới. Không chỉ sở hữu lực lượng quân sự hùng mạnh mà còn nắm trong tay sức mạnh kinh tế đủ để đè bẹp bất kỳ quốc gia nào ngoan cố chống cự, chẳng hạn Mondstadt của ông thần lười Venti. Nhưng lại có một vấn đề nho nhỏ,
khi Sarissa bắt đầu tạo ra Mora thay thế cho Chun-Li, bất kỳ ai cũng sẽ nhận ra sự bất thường. Quyền năng tạo Mora vốn nằm trong tay của vị thần cai quản Liên Nguyệt và chắc chắn phải có một biến cố hay một âm mưu cực lớn nào đó xảy ra để dẫn đến việc Gnosis của Chun-Li chuyển chủ. Những vị thần khác có thể sẽ ẩn trốn, đề phòng, hoặc thậm chí là liên hợp cùng nhau khiến việc thu thập Gnosis của nữ thần Sarissa trở nên khó khăn hơn rất nhiều, tăng cao khả năng thất bại của kế hoạch bí ẩn mà Sarissa đang ôm ấp. Giữa một bên là sự sống còn của một đám dân thường và một bên là hùng đồ vĩ nghiệp mà mình đang ấp ủ, một nữ thần như Sarissa sẽ chọn bên nào? Yu Chiêu nói rằng bà có nội tâm mềm mại, nhưng anh chàng cũng nói rằng vì nữ thần này đã rèn luyện cho mình một trái tim băng giá và sẵn sàng dùng vũ lực để hoàn thành mục tiêu. Bạn có thể thấy sự khác biệt về cách đối xử của Sarissa với Venti và Chun-Li. Venti có mâu thuẫn nên Sarissa không ngại ngần ra lệnh cho Lassino ra tấn công Venti để cướp Gnosis phong thần, trong khi lại thương lượng với Chun-Li để đổi lấy Gnosis của nham thần. Nếu bạn đã quên, mình sẽ nhắc cho bạn về sự lạnh giá này. Trong trailer giới thiệu cốt truyện của game, Sarissa được mô tả như sau. She is a god with no love left for her people, nor do they have any left for her. Her followers hope only to be on her side when the day of her rebellion against the divine comes at last. Bà ta là một nữ thần không còn tình yêu thương cho con dân của mình, và họ cũng không còn sùng kính bà ta. Những người theo chân bà chỉ hy vọng rằng mình sẽ ở cùng phe với Sarissa khi cuộc phản loạn chống lại Divine mở màn. Chưa rõ Divine, đối tượng cuộc phản loạn này nhắm đến là ai, nhưng có lẽ họ đang ở trên Celestia, vùng đất được gọi là trên cả các vị thần trôi lơ lửng trên bầu trời Tây Vác. Như vậy, hành vi của Chun-Li đã dẫn đến một vấn đề lớn cho thế giới Tây Vác. Dù hiểm họa này không rõ rệt như mối nguy cơ mà Netnaya và Fatui mang lại nhưng lại hết sức nguy hiểm khi tầm ảnh hưởng của nó bao quát tất cả mọi người. Từ dân thường khố rách áo ôm đến quyền cao chức trọng, và nó hoàn toàn không được ai biết đến ngoài Lưu Minh và một nhóm nhỏ những người có liên quan. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video, xin chào và hẹn gặp lại lần sau.